Chào mừng đến với Sinh tồn Review. Hôm nay chúng ta sẽ theo chân một hành trình biến hốc cây hoang dã thành nơi trú ẩn đáng kinh ngạc giữa thiên nhiên. Mục tiêu hôm nay, cải tạo cái hốc cây hoang dã, xây dựng từ con số không một ngôi nhà riêng ở ngoài trời. Người sinh tồn đặt ba lô xuống và lấy ra bông lửa, giơ ngọn đuốc nhỏ lên, tiến vào cái hốc cây này để quan sát. Nhìn trái nhìn phải, không gian thật sự rộng rãi. Nhìn lên nhìn xuống, còn có một lỗ thông gió dưới đất, là một nơi khá tốt. Nhìn kỹ rồi làm, trong lòng đã có kế hoạch. Trước tiên dùng cưa cắt đi một phần để không gian sử dụng tốt hơn. Nhìn vào, La Ike rõ ràng là một tay lão luyện, sử dụng cưa rất thành thạo. Tìm điểm tựa tốt, làm việc sẽ mạnh mẽ hơn. Trên, bên phải, bên dưới, tất cả đều được thông suốt. Cái cưa cuối cùng đã lấy đi khúc gỗ già này. Nhìn có vẻ không nhẹ chút nào. Di chuyển sang một bên, một lúc sau vẫn có thể sử dụng. Như vậy không gian đã trở nên sáng sủa. Bắt đầu dùng cái xẻng quân đội 582 để làm phẳng mặt đất. Nhìn cái xẻng nhỏ mà hữu dụng thật là mượt mà. Một cái xẻng, hai cái xẻng, ba bốn cái xẻng, không lâu sau đã làm phẳng rồi. Đang dùng mặt sau của cái xẻng để đập xuống mặt đất, làm cho mặt đất chắc chắn. Lấy cái cưa 583, chọn vài cây nhỏ phù hợp để cưa, dùng để dựng khung thấp. Bây giờ đóng cọc vào mặt đất đã được nén chặt, một cây, hai cây, ba bốn cây. Dùng cái búa nhỏ 585 để đập, đặt vài thanh gỗ lớn lên trên các cọc, sau đó dùng đất để gia cố. Dùng cái xẻng nhỏ để nén chặt, như vậy lối vào sẽ rất mượt mà. Tiếp theo cần phải xử lý sâu cho mặt đất, chuẩn bị những thanh gỗ có kích thước giống nhau, khoan lỗ trên tường hang, liên tục tìm vị trí phù hợp. Sau đó, luồn gỗ qua các lỗ đã khoan. Cưa bỏ phần thừa. Tiếp theo là cây thứ hai, thứ ba, lặp lại động tác một cách duyên dáng 4801. 6 cây đều đã được lắp đặt. Nhìn cách làm của La Ike, công việc này cũng rất tốn sức. Tận dụng nguyên liệu tại chỗ, lấy một ít vỏ cây xuống. Sau đó, tất cả được nghiền nát. Đặt vỏ cây đã nghiền nát dưới giá và trải đều. Các bạn ơi, các bạn nghĩ đây là để làm gì? Việc cải tạo thực sự mới bắt đầu. La Ike tìm thấy những cành dây có độ dẻo dai, thử một chút vẫn rất chắc chắn. Kéo lại vào lỗ cây để cải tạo công trình lớn. Trên giá gỗ vừa được trải, ép cành dây lên, sau đó dùng đinh gỗ để cố định. Như vậy, việc ép mép đã hoàn thành. Tiếp theo là lặp lại động tác hình chữ S một cách duyên dáng. Quấn thành từng vòng và cố định lần lượt. La Ike làm việc với đôi chân trần. Chỉ trong chốc lát, còn một chút nữa là hoàn thành việc ép. Dùng cái rìu nhỏ 586 để loại bỏ những chỗ không bằng phẳng thừa. Sau đó nhảy một chút bằng chân trần. Không tệ, rất chắc chắn. Quấn thành một vòng, đây là để làm gì? Cố định phần kết nối của vòng. Đặt dưới những thanh gỗ đã trải, hai bên dùng những thanh gỗ nhỏ để chèn đầy. Sau đó dùng đất để lắp kính và gia cố. Lúc này, hàng xóm mới của La Ike đến đi dạo một chút. Nhóc con này cũng khá dễ thương. La Ike tìm một khúc gỗ to khỏe, khoan lỗ ở vị trí thích hợp, cảm giác xuyên qua thật thư giãn. Chỉ trong chốc lát, 6 lỗ đã được khoan xong, làm phẳng toàn bộ khúc gỗ và cắt bỏ phần nhô lên. Sau đó, gỡ bỏ vỏ cây và tạo một lỗ chẻ ở đầu. Khoan lỗ ở phía trên lỗ cây và gắn khúc gỗ to này vào. Như vậy, cấu trúc trên dưới đã hình thành. Chèn gỗ mỏng vào lỗ của khúc gỗ lớn và cắt bỏ phần thừa. Cấu trúc mái nhà đã hoàn thành. Tiếp theo, dùng dây leo mềm bắt đầu bọc viền cho mái nhà. Lần này sử dụng kỹ thuật ép rổ, không cần dùng chêm gỗ để cố định nữa. Nhìn từ dưới lên, kỹ thuật của La Ike rất thành thạo, ép bên trái và xuyên bên phải, tạo ra một tổ ấm thuộc về mình trong không gian chật hẹp này. Dây leo cuối cùng được ép lên, lần đóng kín đầu tiên đã hoàn thành. Bây giờ La Ike bắt đầu thực hiện những chiêu lớn, mang đến một cành dây lớn, cuộn thành một vòng. Cái này không phải để làm cửa thì cũng là làm cửa sổ. Hãy cùng xem, cái này chính là cửa sổ. Kỹ thuật cũ, vật liệu mới. Dùng những thanh gỗ mảnh để cố định phần trống, 1-2 thanh, 7-8 thanh. Sử dụng cành dây để tạo cấu trúc lên xuống và cố định. Tưới nước cho đất và bùn loãng. Niềm vui thời thơ ấu chẳng phải đã trở lại sao? Cái xẻng nhỏ lật vài lần, đất sẽ ổn, dùng công cụ lắp vào. Bắt đầu lần thứ hai để đóng kín mái nhà. Dùng hai tay để bôi đều bùn lên mái nhà. Tiện thể làm luôn hai bên cửa sổ. Kỹ thuật này còn hiệu quả hơn dùng công cụ. Lấy thêm một ít thảm cỏ, trang trí cho phần trên, như vậy vừa đẹp vừa kín đáo, nhìn cũng khá ổn. Cắt bỏ một vùng vỏ cây nữa, dùng đất sét bôi xung quanh. Các bạn ơi, hãy đoán xem Like sắp làm gì nữa. Tôi đoán có lẽ là để làm một cái bếp. Các bạn thấy tay nghề của anh ấy như thế nào, hãy để lại câu trả lời dưới phần bình luận nhé. Cũng đừng quên cho anh ấy một lượt thích nhé các bạn. Tận dụng nguyên liệu tại chỗ, cắt bỏ cái gỗ hỏng này, lấy phần cần thiết lên và xử lý một cách tinh tế. Chặt bỏ những mảnh gỗ vụn bên trong. Sau đó khoét một lỗ ở lớp ngoài cùng, rồi dùng đất sét để bao bọc một phần. Sau đó, Like mang nó vào trong lỗ cây, đặt vào không gian vừa chuẩn bị trước đó. Dùng đất sét bịt kín toàn bộ phần không có lỗ, chỉ để lại 2 lỗ. Bây giờ cần làm thêm một cái ống khói để đặt vào lỗ vừa để lại. Bịt kín các khe hở bằng đất. Tìm gỗ, bắt đầu nhóm lửa để nấu ăn. Dù quạt có mạnh đến đâu mà không có điện cũng vô ích. Không bằng Like thổi một hơi, thổi một chút để lửa cháy mạnh hơn. Cũng chúc các bạn trong tháng 6 tài lộc dồi dào. Ngọn lửa đang cháy khiến Like cảm thấy buồn ngủ. Nghỉ ngơi một chút trên cái giường tự làm, Like nhận ra hơi lạnh, như vậy không được. Tìm một ống tre, dùng cưa cắt bỏ phần thừa, mang đến cửa lò, ghép hai đoạn lại và dùng đất để bịt kín và gia cố. Sau khi bôi đều, cho một ít than vào ống tre. Như vậy, hơi nóng có thể truyền xuống dưới cái giường nhỏ, thật là thiên tài Like.
Người bạn ở miền Bắc này chắc hẳn rất quen thuộc, đây chính là giường lửa. Nghỉ ngơi thoải mái một chút. Sau khi nghỉ ngơi một chút, Laika bắt đầu thêm một số kệ vào trong cái lỗ cây để đặt đồ. Trước tiên, tìm một khúc gỗ lớn, cắt ra vài tấm ván phù hợp. Đến lỗ cây, dùng những cái chêm gỗ nhỏ đóng vào cây để cố định. Sau đó, đặt tấm ván lên và dùng một khúc gỗ chéo làm giá đỡ để cố định. Kệ như vậy là ổn rồi. Bây giờ bắt đầu lắp một cánh cửa cho cái lỗ cây. Dùng dây mây mềm làm nền, gỗ nhỏ làm khung, cố định trên dây mây. Cắt bỏ phần thừa, như vậy kích thước của cánh cửa đã ra. Vẽ kích thước lên khúc gỗ đã cắt ban đầu. Dùng cưa để cắt theo hình đã vẽ. Đây là một công việc cần sức lực. Gỗ hơi dày nhưng cũng không làm khó được, một tay nghề trong hoàng giả. Sau khi hình dạng tổng thể đã ra, dùng rìu chặt bỏ phần nhô lên, trông sẽ mượt mà hơn. Bắt đầu khoan lỗ ở vị trí cánh cửa. Cái khoan vít này là khách mời đặc biệt của hôm nay. Tiếp tục đóng một cái chêm gỗ to hơn, dùng sức để lắp cánh cửa. Đóng một thành gỗ ngang ở mặt sau, khoan lỗ ở đỉnh cây. Dùng dây buộc vào cánh cửa, xuyên qua lỗ vừa khoan trên cây. Như vậy có thể treo cánh cửa lên, bạn có thấy không? Đây là một cánh cửa đa chức năng, khi treo lên là cánh cửa, hạ xuống thì trở thành một cái thang vào nhà. Thiên tài, thật sự là một thiên tài. Vận chuyển những viên đá phẳng để làm một sảnh vào nhà được trang trí đẹp mắt. Phương pháp lắp ráp như vậy có phải rất hay không? Sau một ngày mệt mỏi, Laika cần bổ sung năng lượng. Bắt đầu nhóm lửa nấu ăn, lửa cháy mạnh, vận xui sẽ đi qua. Thắp thêm một cây nến, ngôi nhà trong cây ấm cúng đã hiện ra. Lấy ra nguyên liệu đã chuẩn bị sẵn, kết hợp thịt và rau củ bổ dưỡng và ngon miệng. Xử lý cái đùi gà lớn này một chút, thêm gia vị, cho dầu vào chảo, đặt đùi gà vào chảo chống dính. Bắt đầu làm nóng và nướng trong bếp. Tốc độ này thật nhanh, chỉ trong nháy mắt là xong. Cắt thêm một ít dưa chuột và cà chua để kèm theo. Nếu là các bạn thì các bạn sẽ ở đây được bao lâu? Hãy để lại ý kiến của các bạn dưới phần bình luận nhé. Laika bắt đầu thưởng thức món ăn hôm nay. Ngon hay không chỉ có Laika mới biết. Nhìn có vẻ như đang ăn rất ngon miệng. Các bạn đang nằm trong chăn nhìn đến đây. Bạn có phải đang đói bụng không? Bạn muốn giảm cân thì nhất định phải kiên trì. Ăn xong bữa ăn, hãy thưởng thức một bình nước suối trong lành. Dưới ánh lửa, mọi mệt mỏi trong ngày tan biến. Nhìn ra ngoài, ánh sáng tối tăm bao trùm. Ánh sáng và bóng tối của cây nhà của Laika trở nên rực rỡ hơn. Ăn no uống đủ, trải đệm lên giường lửa. Thêm một ít than vào ống tre để làm ấm giường lửa. Dùng dây buộc cửa lại cho chắc chắn, thắt nút cố định để đảm bảo an toàn. Được rồi, hôm nay đến đây thôi, chúc mọi người ngủ ngon. Muốn biết ngày mai làm gì? Vậy thì hãy chờ Laika dậy. Các bạn nhớ đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo nhé. Cũng cho mình xin một lượt thích để mình có động lực nhé, các bạn cảm các bạn rất nhiều.